Chỉ thấy hắn đi đến một chiếc bàn sách trong tầng hầm, kéo ngăn kéo ra, lấy ra một chiếc điện thoại đã tắt, bật máy, gọi điện thoại. Rất nhanh, điện thoại được kết nối. Alo, ông chủ. Đầu bên kia điện thoại, giọng nói giản nua của Logan Marshall vang lên. Có thể đến đây. Tô Lăng thản nhiên nói. Logan Marshall ở đầu bên kia điện thoại nghe xong, lập tức đáp, vâng. Sau đó, điện thoại cúp máy. Tô Lăng tắt điện thoại, bỏ lại vào trong ngăn kéo, sau đó chỉnh lại áo choàng trắng, quay người rời khỏi bàn thí nghiệm, đi ra khỏi tầng hầm, trong trang viên biệt thự. Nha, người vẫn luôn thỉnh thoảng nhìn ra ngoài cửa sổ về phía tầng hầm, nhìn thấy Tô Lăng đi ra từ tầng hầm, lập tức nói với Matthew. Herbert và Wade đang sôi nổi thảo luận về cuộc sống tốt đẹp sau khi gia nhập liên minh tiến hóa giả để có được danh tiếng, ta đi một lát. Nói xong, liền đứng dậy khỏi ghế sofa, nhanh chóng đi xuống lầu. Tiến sĩ. Nha đi về phía Tô Lăng, vừa định nói gì đó, nhưng đột nhiên. Cộc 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 cộc. Âm thanh của cánh quạt từ xa đột nhiên vang lên. Từ xa đến gần, nhanh chóng tiến lại gần, âm thanh càng lúc càng lớn. Nha sững người, nhìn theo hướng âm thanh. Chỉ thấy bầu trời đêm đen kịt, ở phía xa, một chiếc trực thăng không ngừng bật đèn pha, nhanh chóng bay về phía này. Khi còn ở xa, chưa đến gần, đèn pha của trực thăng sau khi chiếu đến trang viên biệt thự của bọn họ, liền khóa chặt nơi này. Sau đó, trực thăng bay thẳng tới, lơ lửng trên không trung trang viên biệt thự. Cộc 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 cộc. Âm thanh cánh quạt quay cuồng, đinh tai nhức óc, hoàn toàn không cùng đẳng cấp với lúc còn ở xa. Mà lượng gió lớn do cánh quạt quay tạo ra cũng khiến cho cỏ xung quanh trang viên biệt thự chập chờn đổ rạp. Động tĩnh này tự nhiên cũng kinh động đến Matthew, Herbert và Wade trong trang viên biệt thự. Ba người lúc này đi ra ban công lầu 2 xem xét tình hình bên ngoài. Sau đó, bọn họ liền nhìn thấy trực thăng lơ lửng trên đỉnh đầu, thả thang dây xuống, mà tiến sĩ đứng trên bãi cỏ trước trang viên biệt thự, chậm rãi đi về phía thang dây của trực thăng. Oa, trực thăng, ngầu quá. Không hổ là tiến sĩ, quá tuyệt vời, tiến sĩ quả thực là người đàn ông đẹp trai nhất mà ta từng gặp. Tiến sĩ định đi đâu vậy? Ký ức của ba người kỳ thật vẫn dừng lại ở thời kỳ sau khi huấn luyện ma quỷ, Tô Lăng để bọn họ đả kích tội phạm ở New Thành. Ấn tượng về Tô Lăng vẫn là phụ huynh đã cứu bọn họ ra khỏi căn cứ và huấn luyện bọn họ, vẫn có thể nói đùa. Không giống Nha, đã chứng kiến nhiều bộ mặt thật của Tô Lăng, một lòng muốn giúp Tô Lăng chia sẻ gánh nặng. Hắn vừa mới đi ra, cũng là muốn nhắc nhở Tô Lăng trước đó bảo hắn rời khỏi nơi này, có phải có chuyện gì muốn giao cho hắn làm hay không. Nhưng bây giờ, hiển nhiên tiến sĩ có việc, Nha cũng đành thôi. Đúng rồi, Nha, ngươi đi giúp ta làm một việc. Một âm thanh thản nhiên đột nhiên vang lên trong đầu Nha. Nha không khỏi ngạc nhiên, sau đó nghi hoặc nhìn về phía Tô Lăng đang đi về phía thang dây. Giờ phút này, xung quanh trang viên biệt thự toàn bộ đều là âm thanh cánh quạt quay cuồng của chiếc trực thăng trên đỉnh đầu. Cho dù đứng rất gần hét lớn cũng chưa chắc đã nghe được, chứ đừng nói là nói chuyện bình thường. Bởi vậy, Nha có chút hoài nghi về âm thanh thản nhiên xuất hiện trong đầu này. Hắn hoài nghi có phải mình nghe nhầm rồi không? Nhưng rất nhanh, khi hắn nhìn về phía Tô Lăng, mà Tô Lăng cũng nhìn về phía hắn, khẽ gật đầu, Nha mới xác định, âm thanh trong đầu này chính là Tô Lăng ra lệnh. Đây là năng lực gì? Vậy mà có thể trong hoàn cảnh ồn ào như vậy, truyền đạt lời nói cho ta rõ ràng như thế. Trong lúc nhất thời, Nha kinh ngạc vô cùng. Mà trong lúc hắn kinh ngạc, Tô Lăng dẫm lên thang dây của trực thăng, theo trực thăng từ từ bay lên, rời khỏi nơi này. Cảnh vật mặt đất nhanh chóng lùi lại. Âm thanh cánh quạt quay cuồng, dù đã đóng cửa khoang, vẫn vô cùng vang dội, không ngừng truyền vào tai. Tô Lăng mặc áo khoác trắng, ngồi ở ghế sau của trực thăng, tay cầm màn hình, vẻ mặt lạnh nhạt nhìn biểu thị định vị phía trên. Phía trước hắn, trên ghế lái phụ của trực thăng, hai người đàn ông ánh mắt đờ đẫn, nhưng thao tác gọn gàng, lái trực thăng bay về phía trước theo một đường thẳng. Giờ phút này, Tô Lăng đang trên đường đi vá lỗi. Sự việc của Matthew, Herbert và Wade có thể nói là đột ngột xảy ra. Mặc dù hắn trước đó đã nhận ra sự hồi phục dị thường của ba người, nhưng hắn không biết tình hình cụ thể. Sau khi quan sát bằng năng lực bản thân toàn chi một thời gian ngắn, cũng không phát hiện ra ba người sẽ bị khống chế đi về một hướng. Cho nên, khi trở về, hắn khá vội vàng. Mà sau khi xuống máy bay, hắn lập tức chạy về phía này, đối với việc khối u thịt trên người ba người mọc ra và bắn ra ký sinh lên sinh vật, hắn không có sự chuẩn bị đầy đủ. Có thể có một chiếc nhẫn định vị, khóa chặt hành tung của một con thần lằn nhỏ duy nhất, đã coi như là kết quả tốt nhất. Bởi vậy, hắn lại muốn vá lỗi cho việc khối u thịt đổi vật chủ, dẫn đến chiếc nhẫn định vị không có tác dụng, đương nhiên cũng chỉ có thể tự mình đến. Nhưng phía Matthew, Herbert và Wade, trước khi kiểm tra rõ ràng, lại không thể bỏ mặc. Thế là, việc duy nhất hắn có thể làm chính là chuẩn bị phương tiện giao thông hiệu quả nhất, với tốc độ nhanh nhất, trước khi con thần lằn nhỏ bị khối u thịt kia làm cho kiệt sức, chạy đến vá lỗi. Nói thật, đây là lần đầu tiên hắn làm việc mà không có sự chuẩn bị đầy đủ. Tất cả chỉ vì sự xuất hiện của những khối u thịt kia quá kỳ lạ, ngay cả năng lực bản thân toàn chi cũng không cảm ứng được. Nhưng không còn cách nào khác, những khối u thịt kia không có trí tuệ, tự nhiên cũng không có tên hoặc tên sinh vật, hơn nữa người liên quan cũng cách Matthew, Herbert và Wade được một tầng. Nếu những khối u thịt kia ký sinh trên người hắn,
Năng lực bản thân toàn chi nhất định có thể phản hồi ra những thứ này là gì. Nhưng trước khi làm rõ những thứ này là gì, có đặc tính gì, Tô Lăng cũng không dám để những thứ này ký sinh trên người mình. Bởi vậy, trước mắt mà nói, đây coi như là một vấn đề nan giải. Bất quá, cũng chính bởi vì bản thân toàn chi không phản hồi về những khối u thịt này, mà những khối u thịt này lại có vẻ quỷ dị và thần kỳ, cho nên Tô Lăng cũng không nhịn được mà nảy sinh lòng hiếu kỳ, muốn xem thứ kia rốt cuộc là gì. Đương nhiên, Tô Lăng lần này xuất hành cũng không hoàn toàn chỉ là vì vá víu. Những khối u thịt kia muốn đi đâu, không biết là nơi nào, mặc dù có phương hướng, nhưng quá sơ lược. Chẳng lẽ lại ở thế giới này, kiểm tra dần dần tất cả địa điểm và sự vật trên đường mà khối u thịt đi tới sao? Khối lượng công việc đó sợ là đến khi nhiệm vụ kết thúc cũng không thể kiểm tra xong. Cho nên, chỉ có cách nguyên thủy nhất này, đi theo sinh vật bị khối u thịt ký sinh để tìm kiếm. Chỉ là, trước mắt không biết sinh vật bị khối u thịt ký sinh khi nào mới dừng lại, cho nên Tô Lăng lần này xuất hành, và lỗi chỉ là tiện đường, hắn còn có chuyện khác muốn làm. Còn về người trên trực thăng, sau khi hắn lên máy bay, liền thôi miên những người này, ngược lại cũng không cần lo lắng vấn đề lộ bí mật. Đích, đột nhiên, một tiếng đích vang lên. Trên màn hình mà Tô Lăng đang cầm, vị trí của bọn họ và vị trí định vị trùng khớp. Trên trực thăng, Tô Lăng ngồi ở hàng ghế sau thản nhiên nói, chính là chỗ này, hạ xuống đi. Phi công ở ghế lái, ánh mắt đờ đẫn thao tác trực thăng, nhanh chóng bắt đầu hạ xuống. Khi hạ xuống đến độ cao nhất định, cách mặt đất chỉ còn 3-40 mét, Tô Lăng soạt một tiếng, kéo cửa khoang trực thăng ra, trực tiếp nhảy xuống. Chỉ thấy hắn rơi xuống rất nhanh. Nhưng một giây sau, bá một tiếng, Tô Lăng mở rộng hai tay, giữa cánh tay và thân thể hắn, đột nhiên xuất hiện thêm một lớp màng thịt. Lớp màng thịt này trong lúc rơi xuống nhanh chóng, bị luồng khí thổi thành hình dạng như chiếc dù, làm chậm tốc độ rơi của Tô Lăng, cũng giúp hắn có được khả năng lượn. Màng bay mô mông gà. Cùng lúc đó, Tô Lăng nheo mắt, hai con ngươi nhanh chóng biến lớn, tròn xoe như cúc áo. Sau khi đồng tử của hắn biến đổi, mặt đất vốn hơi thiếu sáng, dưới thị lực nhạy bén tăng vọt nhờ 35 điểm trí lực của hắn, trong nháy mắt trở nên rõ ràng như ban ngày. Cú mèo nhìn ban đêm. Với thị lực này, trên mặt đất, một con thần lằn nhỏ đang kiệt sức, bước chân loạng choạng, trên cổ đeo một chiếc nhẫn, lập tức hiện rõ trong tầm mắt Tô Lăng. Trong khi Tô Lăng đáp trực thăng đến Phenia Châu vào ban đêm để vá lỗi. New Thành, vùng ngoại ô. Dưới cầu Brooklyn, hai bóng người từ hai hướng dưới chân cầu, cẩn thận, chậm rãi đi tới như đi trên băng mỏng. Một lúc sau, hai bóng người này cuối cùng cũng gặp nhau dưới chân cầu. Sau đó, nhờ ánh trăng và ánh đèn trên cầu, hai bóng người nhìn rõ diện mạo của nhau. Một trong hai bóng người là người da màu, mặc trang phục khổ hạnh tăng, nhưng lúc này y phục trên người đã đầy lỗ thủng, chòm râu dài vốn có, càng bị đốt cháy hơn phân nửa, trên mặt hắn tràn đầy mệt mỏi. Lúc này, hắn đang nhìn về phía một thanh niên da trắng đối diện, cười khổ không thôi. Mà thanh niên da trắng đối diện, tình trạng cũng không tốt hơn hắn bao nhiêu, thân trên quấn băng vải dày nhuốm máu, chỉ lộ ra một bên vai. Dung mạo vốn sạch sẽ, giờ đây tóc tai rối bù, không buồn chỉnh sửa, hai hàng lông mày lộ vẻ u sầu, quầng mắt thâm đen rõ ràng. Khi người da màu râu dài cười khổ nhìn về phía hắn, thân sắc hắn nhìn về phía người râu dài cũng tràn đầy chua xót. Hai người này không ai khác, chính là Wigander và cung bản, mỗi người một ngả. Xem ra tình hình của mọi người đều không khác biệt lắm. Nhìn dáng vẻ của nhau, Wigander cười khổ nói, thế giới này quá nguy hiểm, vốn tưởng rằng thuộc tính cơ thể của chúng ta ở thế giới này tuy không phải đỉnh cao, nhưng cộng thêm đạo cụ, muốn thoát khỏi sự truy nã của chính phủ thế giới này là dư sức. Nào ngờ, thế giới này lại còn có những kẻ có dị năng. Cái gọi là video bạo lực chấp pháp của cục chỉnh đốn thì có gì là bạo lực thật sự là trực tiếp sử dụng dị năng. Đúng vậy. Cung bản cười khổ phụ họa, mấu chốt là những kẻ có dị năng kia, không chỉ có dị năng mà thuộc tính cơ thể cũng mạnh đến biến thái. Không có bất kỳ sơ hở nào, trận này chúng ta bị chơi đến mức quay cuồng. Thế giới này có hệ thống sức mạnh rất cao, chúng ta nên chuyên tâm vào nhiệm vụ, nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Đến lúc đó, nếu có thể tùy tiện mang về một chút khi trò chơi kết thúc, thực lực của chúng ta há chẳng phải sẽ tăng lên 1-2 bậc. Kết quả chúng ta lại một lòng muốn làm trận doanh chiến, thật là ngu ngốc. Nói đến câu cuối cùng, cung bản tỏ vẻ hối hận. Từ khi mỗi người một ngả, hành động riêng rẽ, hai người có thể nói là bị đánh cho tan tác. Đầu tiên, bọn họ vì giết người trên đường phố ở quảng trường thời đại, coi như trực tiếp tát vào mặt chính phủ Eric, cộng thêm một loạt chuyện sau khi chính phủ bị lộ ra sự kiện tiến hóa giả, khiến cho sứt đầu mẻ chán, trực tiếp treo thưởng truy nã hai người với mức cao nhất là 10 triệu. Bọn họ vốn không làm gì, nhưng sau khi bọn họ liên tục thoát khỏi mấy lần truy bắt và giải quyết một số nhân viên cảnh sát, đã trực tiếp kinh động đến cục chỉnh đốn ra mặt. Mà người của cục chỉnh đốn vốn cũng đang tức giận, đối mặt với hai đối tượng xả giận này, tự nhiên không khách khí, ngay từ đầu đã sử dụng dị năng. Điều này lập tức khiến cung bản và Wigander choáng váng. Trong lòng hai người vốn cho rằng tiến hóa giả của thế giới này nhiều lắm cũng chỉ như người sói trong video truy đuổi ma pháp sư, nhưng đột nhiên xuất hiện dị năng, trong nháy mắt khiến bọn họ tan tác bỏ chạy. Khó khăn lắm mới dùng đạo cụ để trốn thoát, nhưng không được mấy ngày, hành tung của bọn họ lại bị lộ. Bởi vì thế giới này có dị năng,
bọn họ cũng chỉ cho rằng cục chỉnh đốn dựa vào một loại dị năng nào đó để tìm ra bọn họ. Cuối cùng, trong hơn 10 ngày này, hai người không những không chiêu mộ được người, mà đạo cụ còn bị những dị năng giả của cục chỉnh đốn này không ngừng tiêu hao, gần như cạn kiệt. Kết quả này hoàn toàn nằm ngoài dự liệu của cung bản và Wigander. Nói thật, sớm biết sẽ biến thành như vậy, bọn họ còn không bằng ngay từ đầu không quan tâm đội ngũ người chơi phe xanh có mai phục gì, trực tiếp xông lên liều một trận. Đáng tiếc, bây giờ hối hận cũng đã muộn. Đây gọi là một bước đi sai, toàn bộ ván cờ đều thua. Bây giờ, đạo cụ của bọn họ đã cạn kiệt, lại đi tìm người chơi phe xanh, cơ bản cũng là chịu chết. Cho nên, hai người cũng không còn ý định đi tìm người chơi phe xanh nữa. Sau khi chạy trốn một vòng ở Eric, bọn họ với tâm lý nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất, lại quay trở lại New Thành. Đồng thời, bất luận là cung bản hay Wigander, hai người đều nảy sinh ý định liên lạc lại với đối phương. Bởi vì, sau khi trải qua sự truy sát của những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, hai người sau khi phát hiện hệ thống sức mạnh của thế giới này vô cùng khủng bố, cũng hiểu được, bọn họ mặc dù là người chơi cấp S, thuộc hàng top trong số người chơi, nhưng đối với thế giới này mà nói, bọn họ chẳng là gì cả. Bọn họ nhất định phải liên hợp lại mới có thể sống sót ở thế giới này. Thế là, hai người liền liên lạc lại với nhau và gặp mặt tại dưới cầu Brooklyn, nơi mà hai người bọn họ đã từng ở cùng nhau trước đây. Liên thủ lại đi. Sau một hồi thuật lại sự hối hận, Wigander lên tiếng. Cung bản nghe vậy, vẻ mặt trịnh trọng gật đầu, chúng ta bây giờ chỉ có liên hợp lại mới có thể sống sót, đừng nghĩ đến trận doanh chiến nữa. Thắng bại của một trò chơi không quyết định được gì cả, hệ thống sức mạnh của thế giới khoa huyễn này cao như vậy, chúng ta chuyên tâm ẩn núp hoàn thành nhiệm vụ chính. Coi như đến lúc đó bị phe xanh đào thải, nhưng nếu có thể mang về một chút sức mạnh của thế giới này, thực lực chắc chắn cũng sẽ tăng lên không ít. Là người chơi cấp S, hai người nhanh chóng kết hợp tình hình thực tế, điều chỉnh tâm lý và mục tiêu trò chơi. Wigander gật đầu nói, kỳ thật cấp độ sức mạnh của thế giới này cao như vậy, đội ngũ người chơi phe xanh chưa chắc đã phát triển thế khoa trương như chúng ta nghĩ, ảnh hưởng đối với thế giới này không thể quá lớn. Ưu thế duy nhất của bên kia chính là, không giống như chúng ta giết người giữa đường bị chính phủ Eric truy nã, có thể làm một thị dân bình thường, từ từ lớn mạnh. Cho nên, chúng ta không cần quá lo lắng phe xanh sẽ đánh lén chúng ta, bây giờ mới hơn 1 năm, khi chưa phát triển, chưa có chỗ đứng vững chắc, bên kia chắc cũng không dám tùy tiện lộ diện trước màn ảnh của thế giới này. Mặt khác, còn có một khả năng nhỏ, phe xanh cho đến bây giờ có lẽ còn không biết thế giới này có dị năng tồn tại, muốn đợi chúng ta bị truy nã một thời gian, đạo cụ bị tiêu hao gần hết rồi mới đến thu hoạch. Nếu là như vậy, kỳ thật chúng ta còn có thể lợi dụng ngược lại người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn để đối phó với đội ngũ người chơi phe xanh. Đương nhiên, đây chỉ là khả năng nhỏ, phe xanh rất có thể biết có người tiến hóa dị năng tồn tại, dù sao đối phương ngay từ đầu tiến vào trò chơi, chắc là ở trong lãnh thổ Eric. Nói đến đây, Wigander lại lắc đầu, nói, bất quá, chúng ta cũng không thể quá bất cẩn, dù sao đội ngũ người chơi phe xanh, xét về số lượng đội ngũ tham gia trận đối đầu này, rõ ràng là đẳng cấp cao hơn chúng ta. Những điều này ta đương nhiên biết. Nghe Wigander nói xong, cung bản nhíu mày nói, việc cấp bách của chúng ta bây giờ là giải quyết vấn đề hành tung bị lộ. Trước đó trong lúc liên lạc, ngươi cũng nói, bất luận dùng đạo cụ gì để thoát khỏi những người tiến hóa dị năng kia, nhưng không được mấy ngày, những người tiến hóa dị năng kia lại tìm tới cửa. Tình hình của ta cũng giống như ngươi, mà chúng ta cũng hoài nghi là những người tiến hóa dị năng kia có dị năng truy tung nào đó. Chúng ta nhất định phải thoát khỏi dị năng truy tung này mới được, không thì bây giờ nói gì cũng vô ích. Nói thì không sai. Wigander nghe vậy, cau mày, nhưng tình hình của chúng ta bây giờ là, đối với dị năng của thế giới này căn bản không hiểu rõ, ngay cả dị năng truy tung chúng ta là gì, kẻ theo dõi là ai cũng không biết, chứ đừng nói đến việc thoát khỏi. Ý nghĩ của ta là, thay vì không ngừng chạy trốn, bị những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn tiêu hao đạo cụ, không bằng chúng ta đầu hàng gia nhập bọn họ. Nghe Wigander nói, cung bản lập tức cảnh giác, nhanh chóng lùi ra xa Wigander, đồng thời cảnh giác xung quanh. Thấy hắn như vậy, Wigander hiểu rõ đối phương đang nghĩ gì, chắc là cho rằng hắn đã đầu hàng, đây là dẫn đối phương ra để cung cấp cho cục chỉnh đốn bắt. Thế là, hắn vội vàng nói, ngươi đừng căng thẳng, ta còn chưa đầu hàng, cũng không mang người đến bắt ngươi, ngươi nghe ý nghĩ của ta trước đã. Nói đến đây, Wigander dừng một chút, tiếp tục nói, đầu tiên, những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, bản thân chính là lực lượng cấp cao của thế giới này. Nếu chúng ta muốn hoàn thành nhiệm vụ, nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, gia nhập cục chỉnh đốn, cùng những người tiến hóa dị năng này ở cùng một tổ chức, có ưu thế rất lớn, bởi vì bọn họ chính là hệ thống sức mạnh sống của thế giới này. Tiếp theo, chúng ta còn có thể lợi dụng người tiến hóa dị năng để đối phó với người chơi phe xanh. Trước đó khi ngươi và ta bị những người tiến hóa dị năng này truy bắt, lợi dụng đạo cụ để chạy trốn, đây là lực lượng mà bọn họ chưa từng thấy qua, sau đó khi hành tung bị lộ, những người tiến hóa dị năng kia còn trong quá trình truy bắt, hỏi ta có phải là ma pháp sư không, bọn họ cho rằng đạo cụ của chúng ta là lực lượng ma pháp, cảm thấy vô cùng hứng thú. Chúng ta có thể lợi dụng điểm này, nói cho những người tiến hóa dị năng này nghe về Tô Lăng mà phe xanh hiện tại đã lộ ra, để bọn họ giúp chúng ta đối phó với đội ngũ người chơi phe xanh, không chừng trong chuyện trận doanh chiến này, chúng ta còn có cơ hội xoay chuyển tình thế.
Nói đến đây, trong mắt Wigander đã ánh lên vẻ phấn khích. Mà cung bản nghe đến đây, cũng nhướng mày, tỏ vẻ hứng thú. Đây quả thật là một biện pháp tốt. Trong tình huống không có lựa chọn khác, lấy việc mất đi tự do làm cái giá, gia nhập tổ chức bản địa của thế giới này, vừa có thể gần gũi tiếp xúc với hệ thống sức mạnh cấp cao của thế giới này, từ đó tiến hành nghiên cứu nhiệm vụ chính, lại có thể lợi dụng hệ thống sức mạnh cấp cao của thế giới này để đối phó với người chơi phe xanh, đảo ngược thế yếu hiện tại trong trận doanh chiến. Trong lúc nhất thời, cung bản không khỏi rất động lòng. Thế là, hắn hỏi, cuối cùng là gì? Đầu tiên, tiếp theo, cuối cùng. Hắn muốn biết Wigander cuối cùng muốn nói gì. Wigander nghe hắn nói xong, lập tức hiểu rõ cung bản đã động lòng vì những gì hắn nói, thế là nói, cuối cùng. Cuối cùng, các ngươi không có cơ hội. Một giọng nói thản nhiên, đột nhiên cắt ngang lời Wigander. Ai? Nghe thấy giọng nói đột nhiên xuất hiện này, bất luận là Wigander hay cung bản, đều căng thẳng, đột nhiên nhìn về phía phát ra âm thanh. Chỉ thấy ở phía sau Wigander, một bóng người chậm rãi bước tới. Cùng lúc đó, một tiếng ù ù vang lên, một cỗ lực lượng thần bí trong khoảnh khắc như thủy triều ập đến, tràn ngập toàn bộ gầm cầu. Wigander và cung bản đột nhiên cảm thấy một cơn buồn ngủ nồng đậm, mí mắt không nhịn được bắt đầu sụp xuống. Không tốt, hai người gần như trong nháy mắt đã nhận ra dị thường. Thế nhưng, dù đã nhận ra dị thường, bọn họ căn bản không khống chế nổi mí mắt sụp xuống và cơn buồn ngủ như thủy triều ập đến. Lần này đến là người tiến hóa dị năng có thể khiến người ta rơi vào trạng thái ngủ say sao? Trong lòng hai người trong nháy mắt lóe lên ý nghĩ này. Trải qua hơn 10 ngày liên tục bị truy bắt, hai người còn tưởng rằng hành tung lại bị cục chỉnh đốn truy tung, đồng thời lần này phái tới một người tiến hóa dị năng có thể khiến người ta cưỡng chế ngủ say. Thế là, Wigander vội vàng thừa dịp cơn buồn ngủ chưa nhấn chìm mình, tranh thủ thời gian nói, mọi người, chúng ta là người một nhà, chúng ta nguyện ý gia nhập cục chỉnh đốn. Nói đến phần sau, giọng hắn đã thấp đến mức không thể nghe thấy. Khi nói xong, hắn đã phù phù một tiếng, ngã nhào xuống đất, ngủ thiếp đi. Cung bản tốt hơn Wigander một chút, bởi vì hắn đã từng luyện kiếm đạo, ý chí lực đã được rèn luyện. Thế nhưng cũng chỉ tốt hơn một chút. Trong mấy cái chớp mắt ngắn ngủi còn tỉnh táo, trong đầu cung bản nghĩ đến việc sử dụng đạo cụ còn lại, nhưng nghĩ tới mình và Wigander đã quyết định gia nhập cục chỉnh đốn, đồng thời Wigander còn nói ra ý nghĩ này, mình cũng không cần phải lãng phí đạo cụ. Nghĩ đến đây, cung bản liền không sử dụng đạo cụ đã bị tiêu hao gần hết, cùng Wigander chìm vào giấc ngủ. Cũng chính là một ý nghĩ sai lầm này. Ngươi bị người chơi Tô Lăng dùng thuật thôi miên ngủ say, bị đào thải khỏi trò chơi trong lúc ngủ mê. Khi ý thức chìm trong bóng tối, đột nhiên nhận được thông báo này, bất luận là Wigander hay cung bản đều ngây người. Tình huống gì vậy? Người đến không phải là người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, mà là Tô Lăng của phe xanh. Ý thức được điểm này, đột nhiên, bọn họ cuối cùng cũng hiểu ra, phe xanh, để kết quả đối đầu trận doanh chiến có vẻ là 6 so với 4, rất có thể chính là Tô Lăng này. Bởi vì, thuật thôi miên mà đối phương khống chế, bọn họ căn bản chưa từng thấy qua. Thế nhưng, Tô Lăng này tại sao lại không có trên bảng xếp hạng người chơi cấp S toàn cầu? Mờ mịt, hoang mang, khó hiểu, các loại cảm xúc tràn ngập trong lòng hai người. Trong những cảm xúc này, ý thức của hai người đột nhiên bị rút ra, rời khỏi trò chơi này. Người chơi Wigander bị người chơi Tô Lăng đào thải khỏi cuộc chơi. Người chơi cung bản bị người chơi Tô Lăng đào thải khỏi cuộc chơi. Cùng với hai thông báo đào thải xuất hiện trong tầm mắt. Trong trận chiến phe phái của trò chơi này, tất cả người chơi cấp S của phe đỏ đều bị Tô Lăng đào thải. Dưới cầu Brooklyn, Tô Lăng nhìn thi thể hai người trên mặt đất, sau khi phán đoán hai người đã chết từ thông báo đào thải, liền quay người rời đi không quay đầu lại. Đây chính là việc chính mà hắn xuất hành đêm nay, ngoài việc vá lỗi, thu hoạch. Trò chơi thế giới này cho hắn đóng vai mô hình nhân vật nhà khoa học quái dị, không giới hạn hắn đối phó với thủ đoạn của người chơi, cộng thêm bối cảnh thế giới khoa huyễn của trò chơi này. Trình độ thông tin tương đối phát triển, không lạc hậu như thế giới trước, điều này cho phép Tô Lăng phát huy tối đa năng lực bản thân toàn tri. Điều duy nhất hắn cần cân nhắc chính là tính hợp lý và logic khi hắn thu thập thông tin, có thể lừa gạt được trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát hay không. Chỉ cần tránh được điểm này, hắn căn bản không cần gặp mặt người chơi phe đỏ, trực tiếp có thể ẩn nấp phía sau đó lợi dụng sức mạnh vốn có của thế giới này để tiêu hao át chủ bài của người chơi phe đỏ gần hết, rồi mới tiến hành thu hoạch cuối cùng. Bây giờ, trong hơn 10 ngày qua, át chủ bài đạo cụ của cung bản và Wigander đã bị người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn tiêu hao cạn kiệt. Hơn nữa còn hình thành ấn tượng người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn có rất nhiều loại dị năng, thế là, tự nhiên là đến lúc hắn thu hoạch. Còn lại hai người chơi cấp A. Giải quyết cung bản và Wigander xong, phe đỏ hiện tại còn lại hai người chơi cấp A. Mặc dù những người chơi cấp S và cấp A này đều có đồng đội, nhưng những đồng đội này chẳng qua chỉ là những người chơi gà mờ dùng để tổng hợp độ khó của trò chơi, không đáng sợ. Tô Lăng tiếp theo chỉ cần giải quyết hai người chơi cấp A còn lại là có thể giành được thắng lợi của trận chiến phe phái lần này. Chỉ là, điều này sợ là cần tốn chút thời gian. Bởi vì, số lượng người chơi cấp A rất nhiều, không giống người chơi cấp S ít như vậy, cho nên rất khó khóa chặt. Mà trong trò chơi này, hai người chơi cấp A còn lại của phe đỏ cũng tự biết mình. Sau khi nhận được thông tin đào thải của Leon,
cao thủ người chơi đỉnh cao xếp hạng thứ 7 trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu. Liền hiểu rõ tính chất của trò chơi này, căn bản không có ý định đến Eric đối đầu trực diện với Tô Lăng. Chứ đừng nói đến thông tin đào thải của kiếm khí Lăng Tiêu, Cung Bản và những người khác sau đó. Hai người chơi cấp A còn lại này vẫn luôn co đầu rút cổ ở nơi sinh ra khi tiến vào trò chơi này, phát triển một cách khiêm tốn, đồng thời cố gắng trong phạm vi năng lực của mình nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Tô Lăng mặc dù biết thân phận và địa chỉ của hai người chơi này, nhưng trong tình huống muốn cân nhắc trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, hắn không thể vô duyên vô cớ khóa chặt hai người, tiêu diệt hai người. Cho nên, Tô Lăng phải tìm cơ hội, tìm cách tạo ra cuộc gặp gỡ với hai người này, để hai người này trước tiên lọt vào tầm mắt của hắn, sau đó mới có thể tùy tiện lấy cớ tiêu diệt. May mắn thay, thời gian của trò chơi này cũng coi như đầy đủ, hoàn toàn có thể từ từ tính toán. Trong một khoảng thời gian sau đó, phần lớn sự chú ý của Tô Lăng đều tập trung vào hướng đi của khối u thịt kia. Tô Lăng không ngừng vá lỗi, trước khi sinh vật bị khối u thịt kia ký sinh sắp chết vì kiệt sức, hắn mỗi lần đều sẽ tự mình xuất phát, mang theo động vật mới có gắn thiết bị định vị, đi cho khối u thịt kia ký sinh. Trong tình huống đó, khối u thịt kia không ngừng đi về phía tây, xuyên qua gần như toàn bộ lãnh thổ Eric. Ngay khi Tô Lăng cho rằng khối u thịt này còn muốn vượt qua đại dương phía tây Eric, đi đến quốc gia khác, khối u thịt biến mất. Nói đúng hơn là biến mất trên màn hình định vị của Tô Lăng. Mà địa điểm biến mất rõ ràng là một khu vực của Eric. Còn về tọa độ địa điểm cụ thể là khu vực 51 bí mật tràn đầy màu sắc thần bí của Eric. Khu vực 51 là một căn cứ quân sự bí mật của Eric. Bởi vì rất nhiều lời đồn đều liên quan đến căn cứ bí mật này, ví dụ như những lời đồn về người ngoài hành tinh từng rất phổ biến, vũ khí virus sinh học, chiến binh sinh hóa, các loại vũ khí, các loại nghiên cứu đều được gán cho căn cứ quân sự bí mật này. Điều này khiến cho căn cứ quân sự bí mật này trở thành địa điểm mà Eric, thậm chí là toàn thế giới đều rất chú ý. Lại thêm bởi vì là căn cứ quân sự bí mật, chưa từng mở cửa cho người ngoài, bên trong rốt cuộc có gì, mọi người trong tình huống không thể biết được, nhưng lại rất tò mò, trí tưởng tượng vô tận khiến cho độ hot của căn cứ quân sự bí mật này luôn cao ngất ngưởng. Tô Lăng mặc dù không thể tin được những lời đồn khoa trương kia, như là trong khu vực 51 có phi thuyền và thi thể người ngoài hành tinh. Nhưng tương tự, đối với căn cứ quân sự bí mật này, Tô Lăng cũng không hề xem nhẹ. Bởi vì bất kể nói thế nào, nơi này dù sao cũng là một căn cứ quân sự của Eric, chắc chắn không thể nào là một vật trang trí. Mà khi khối u thịt tiến vào phạm vi của căn cứ quân sự này, liền biến mất khỏi biểu thị định vị, điều này không khỏi khiến Tô Lăng nảy sinh những suy nghĩ khác. Là trùng hợp sao? Trang viên biệt thự, trong tầng hầm ngầm. Tô Lăng nhìn màn hình định vị trống không, tín hiệu biến mất, hai mắt hơi nheo lại. Trước mắt hắn tạm thời còn chưa thể phán đoán, điểm đến cuối cùng của khối u thịt chính là căn cứ này, bởi vì căn cứ quân sự bí mật như khu vực 51, mặc dù lộ ra trước công chúng, nhưng vẫn là một căn cứ quân sự bí mật, trong phạm vi căn cứ có chức năng che chắn điện tử là rất bình thường. Vệ tinh của các quốc gia đều không chiếu được vào căn cứ này, thiết bị định vị mà hắn gắn trên sinh vật bị khối u thịt ký sinh, sau khi tiến vào phạm vi khu vực 51 không có tín hiệu cũng là bình thường. Cho nên, phải đợi một thời gian, xem sinh vật bị khối u thịt ký sinh có rời khỏi khu vực 51 hay không, lúc này mới có thể đánh giá được khối u thịt kia rốt cuộc có liên quan đến căn cứ quân sự bí mật khu vực 51 này hay không. Đương nhiên, kỳ thật còn có một phương pháp khảo sát nhanh chóng khác, đó chính là dùng một sinh vật bị khối u thịt khác ký sinh, đặt ở đoạn đường phía sau hướng mà khối u thịt đã đi sau khi đến khu vực 51. Nếu sinh vật bị khối u thịt ký sinh tiếp tục đi, như vậy thì chứng minh khu vực 51 không liên quan đến khối u thịt, ngược lại, nếu khối u thịt quay trở lại, như vậy thì chứng minh khu vực 51 chính là địa điểm cuối cùng mà khối u thịt muốn đến. Nhưng đáng tiếc, phương pháp này cần khối u thịt khác, mà Tô Lăng không có, vốn có 3 khối u thịt, bị hắn dùng trưởng phong tiêu diệt 2 khối. Sớm biết như vậy, hắn chắc chắn sẽ chỉ tạo ra cuồng phong, thổi bay 2 khối u thịt bắn về phía hắn và nha là được rồi. Như vậy cũng không cần phải chờ đợi lâu như bây giờ. Bất quá, kỳ thật cũng không cần đợi bao lâu. Tô Lăng đã tính toán tốc độ di chuyển của sinh vật bị khối u thịt ký sinh, một ngày là đủ để đi qua khu vực 51. Nếu không có gì bất ngờ, kỳ thật một ngày là có thể nhìn ra khu vực 51 có phải là địa điểm cuối cùng mà khối u thịt muốn đến hay không. Bởi vậy, Tô Lăng cũng không hành động thiếu suy nghĩ vì định vị của khối u thịt biến mất. Ngày mai sẽ biết kết quả. Một ngày, Tô Lăng vẫn đợi được. Bất quá, trong ngày này, Tô Lăng cũng không nhàn rỗi, hắn đang suy nghĩ một vấn đề khác. Đó chính là, những khối u thịt quỷ dị này, rốt cuộc là xuất hiện như thế nào? Bình tĩnh mà xem xét, Matthew, Herbert và Wade, 3 người này, bất luận từ góc độ nào mà nói, trong số những người tiến hóa đều rất bình thường, không có bất kỳ điểm đặc biệt nào. Trong gần 1 năm quan sát của hắn, cộng thêm năng lực bản thân toàn chi dò xét, 3 người còn chưa đủ tư cách để bị người đưa cho những khối u thịt quỷ dị kia tiến hành đối đãi đặc biệt. Huống hồ, nếu thật sự bị người đưa cho những khối u thịt quỷ dị kia, năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng sớm đã có phản hồi. Bởi vậy, chỉ có một khả năng, 3 người bị những khối u thịt kia ký sinh là một hiện tượng phổ biến, không phải bị một người nào đó hoặc là một tổ chức nào đó đối đãi đặc biệt. Nói cách khác,
Sự ký sinh của những khối u thịt kia là một hiện tượng rộng lớn, phổ biến. Nếu là như vậy, vật chủ bị những khối u thịt kia ký sinh chắc là không chỉ có Matthew, Herbeck và Wade, chắc là còn có những người khác hoặc là sinh vật bị ký sinh. Nghĩ tới đây, Tô Lăng trực tiếp lấy điện thoại ra, bắt đầu truy cập các nền tảng mạng lớn, dùng chức năng tìm kiếm các từ khóa như ký sinh. Vẻ mặt khoa trương, đi về phía tây, xem có người nào có tình huống giống như Matthew, Herbeck và Wade trước đây hay không. Nhưng thật đáng tiếc, sau nửa ngày lướt video và tin tức, đều không phát hiện ra tin tức và video tương tự. Điều này khiến Tô Lăng nhướng mày. Chẳng lẽ mình đoán sai? Suy tư một lát không có kết quả, cuối cùng hắn lắc đầu, đứng dậy rời khỏi tầng hầm, đi lên mặt đất. Lúc này, đang là giữa trưa. Nhưng trang viên biệt thự lại vô cùng yên tĩnh, không có một chút âm thanh. Bởi vì, trong trang viên biệt thự không có ai cả. Bánh bao lớn vẫn chìm đắm trong xa hoa, mỗi ngày đều lưu luyến quên về trong nội thành New Thành. Mà Matthew, Herbeck và Wade, ba người vì muốn gia nhập tổ chức liên minh tiến hóa giả này, gần đây cũng bắt đầu bận rộn ở New Thành. Không kể ngày đêm đả kích tội phạm, tạo dựng hình tượng anh hùng, để đợi được liên minh tiến hóa giả chiêu mộ. Nha thì được Tô Lăng giao nhiệm vụ khác. Thêm nữa Tiểu Điệp đang ở phía xa cổ quốc phương Đông, tại thần niệm môn tu hành. Cho nên, hiện tại trong trang viên biệt thự, phần lớn thời gian chỉ có một mình Tô Lăng. Đối với điều này, Tô Lăng ngược lại không thấy có vấn đề gì. Hắn đơn giản pha một bình trà, ngồi tĩnh lặng trước đình viện, thả lỏng tư duy. Thời gian trôi qua. Rất nhanh, một ngày đã trôi qua. Khi Tô Lăng trở lại tầng hầm, đi đến trước màn hình định vị, nhìn màn hình vẫn không có chút phản ứng nào, trong lòng hắn vừa thấy bất ngờ, lại cũng không quá kinh ngạc. Trên đời này làm gì có nhiều chuyện trùng hợp như vậy. Khu vực 51 thần bí này xuất hiện trên con đường mà những khối u thịt kia muốn đi qua, nhìn thế nào cũng không thể thật sự không có quan hệ. Nhìn tọa độ của khu vực 51 trên màn hình, Tô Lăng nheo mắt, suy tính làm thế nào để thăm dò căn cứ quân sự này một cách an toàn và hiệu quả. Cũng chính lúc Tô Lăng tiếp tục chuyên chú vào trò chơi. Thế giới hiện thực. Quảng trường trò chơi. Cùng với một vệt sáng trắng xuất hiện. Bóng dáng cung bản xuất hiện trong quảng trường trò chơi. Không còn là hình tượng thanh niên da trắng, hắn khôi phục hình tượng trò chơi ban đầu của mình, một thanh niên châu Á mặc kiếm đạo phục, lông mày sắc bén, hung ác nham hiểm. Chỉ là, lúc này cung bản, ý thức vừa mới bị rút ra khỏi trò chơi, vẻ mặt có chút mờ mịt và kinh ngạc. Nhưng rất nhanh, vẻ mặt mờ mịt và kinh ngạc trên mặt hắn liền dần dần chuyển thành cau mày, ánh mắt lộ vẻ suy tư. Hắn cứ như vậy đứng trên quảng trường trò chơi, suy nghĩ phân tích tổng kết trận trò chơi này rốt cuộc đã thua ở đâu. Đột nhiên, hai mắt hắn đột nhiên trợn đỏ. Một vòng chấn kinh từ đáy mắt hắn nhanh chóng khuếch tán, trong khoảnh khắc nhuộm kín hai mắt. Thì ra là như vậy, thì ra đây mới là nguyên nhân Tô Lăng kia không có trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, chưa chơi đủ 5 trận. Sau khi trải qua một phen tổng kết phân tích, đột nhiên, cung bản phân tích ra, Tô Lăng đã đào thải mình, sở dĩ không có trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu. Rất có thể là do chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, nên chưa được đánh giá cấp bậc chính xác, hắn không khỏi hít vào một ngụm khí lạnh. Nếu là như vậy, vậy thì sự khống chế của Tô Lăng này đối với trò chơi siêu duy sát, nói là đệ nhất toàn cầu cũng không quá đáng. Vẻ mặt cung bản trong nháy mắt trở nên âm tình bất định. Bởi vì hắn đột nhiên ý thức được, nếu bỏ mặc Tô Lăng này trưởng thành tiếp, đối với các quốc gia mà nói đều là một mối uy hiếp vô cùng lớn. Không giống với những người chơi cấp S trở xuống, còn chưa tiếp xúc đến chân tướng của trò chơi siêu duy sát. Người chơi cấp S như hắn đã từng thu hoạch được siêu duy năng lượng. Sau khi sử dụng siêu duy năng lượng để cường hóa bản thân trong hiện thực, hắn hiểu rõ siêu duy sát là thứ có thể thay đổi vận mệnh cá nhân, thậm chí là vận mệnh của toàn nhân loại. Những thế giới trò chơi đã từng trải qua, ẩn chứa bí mật vĩ độ không nói, còn có thể giúp người chơi thu hoạch được siêu duy năng lượng, thứ thần kỳ này. Nếu thu hoạch được đủ nhiều siêu duy năng lượng, vậy thì việc thành thần trong thế giới hiện thực cũng không phải là không thể. Chính vì hiểu rõ điều này, cung bản mới phát giác được Tô Lăng này, đối với các quốc gia mà nói, đều là một mối uy hiếp vô cùng lớn. Bởi vì, đối phương nếu chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, đã được ghép đôi cùng bọn họ, một mình một phe, đối kháng với 6 đội ngũ người chơi của bọn họ, trong đó còn có 4 đội ngũ người chơi là do người chơi cấp S dẫn đội. Điều này mang hàm nghĩa thật đáng sợ. Điều này chứng minh đối phương trong chưa đến 5 trận trò chơi, đã đạt tới trình độ có thể so sánh với 4 đội ngũ người chơi cấp S, 2 đội ngũ người chơi cấp A kết hợp của bọn họ. Xét từ sự cân bằng của trò chơi siêu duy sát, đối phương trong chưa đến 5 trận trò chơi này, rất có thể đều thu được đánh giá cấp S. Nói cách khác, Tô Lăng này trong hiện thực đã thu được tối thiểu 3-4 phần siêu duy năng lượng. Đây là khái niệm gì chứ? Một phần siêu duy năng lượng đã giúp cung bản trong hiện thực cường hóa kiếm đạo mà hắn yêu quý đến trình độ phi nhân loại. 3-4 phần siêu duy năng lượng cường hóa xuống, chẳng phải là trực tiếp biến thành một tiểu siêu nhân sao? Mặc dù dưới các loại vũ khí khoa học kỹ thuật, cho dù là 3-4 phần siêu duy năng lượng cường hóa xuống, cũng còn xa mới có thể phá vỡ thế giới, nhưng đây mới chỉ là bắt đầu. Gia hỏa Tô Lăng này, trong trò chơi này đã đào thải tất cả người chơi cấp S của phe đỏ, chỉ còn lại 2 người chơi cấp A. Với trình độ của đối phương, việc đào thải và giành được thắng lợi trong trận doanh chiến chẳng qua là vấn đề sớm muộn. Lại thêm thời gian nhiệm vụ của trò chơi mới trôi qua hơn 1 năm,
xác suất đối phương lại thu được đánh giá cấp S trong trò chơi này là rất lớn. Nếu lại thu được một phần siêu duy năng lượng, sự cường hóa của đối phương trong hiện thực tất nhiên sẽ tiến thêm một bước, vượt xa những người khác, cho dù là Alex và đạo pháp tự nhiên xếp thứ nhất và thứ hai cũng không sánh bằng. Cứ tiếp tục như vậy, đối phương trở thành người mạnh nhất nhân gian chẳng qua là vấn đề sớm muộn. Cung bản tuyệt đối không cho phép tình huống như vậy phát sinh. Nghĩ đến đây, trong lòng cung bản chỉ có một ý nghĩ, nhất định phải ngăn cản Tô Lăng này mới được. Tin chắc rằng những người chơi cấp S khác cũng tuyệt đối không muốn nhìn thấy có sự tồn tại như vậy xuất hiện. Cung bản lấy bản thân mình để suy đoán, với tư cách là người đã thu hoạch được siêu duy năng lượng và đã sử dụng siêu duy năng lượng để cường hóa. Hắn tuyệt đối không hy vọng có người có thể vượt qua mình quá nhiều, hoàn toàn đứng trên mình. Hắn tin rằng những người chơi cấp S khác cũng sẽ không cho phép sự tồn tại của người như vậy, nhất là Liên minh Bạch Ưng. Cho nên, cung bản chuẩn bị liên lạc với những người chơi cấp S khác, cùng nhau ngăn cản sự trỗi dậy của Tô Lăng này. Nghĩ là làm, cung bản lúc này không mở trò chơi mới, trực tiếp đăng xuất, báo cáo tình hình cho chính phủ mình. Đối với trò chơi siêu duy sát này, chính phủ các quốc gia đều tương đối coi trọng, chỉ là vì một số lý do nào đó, các quốc gia không dám tuyên truyền rầm rộ. Nhưng trên thực tế, các quốc gia đã sớm lôi kéo những game thủ hàng đầu trong nước, ban cho ưu đãi phong phú, hợp nhất những game thủ hàng đầu này để sử dụng, giúp thăm dò siêu duy sát. Nhất là người chơi cấp S, càng có địa vị cao cả. Mà cung bản chính là một trong những game thủ hàng đầu đã sớm bị chính phủ lôi kéo, có mối quan hệ và hợp tác rất sâu sắc với chính phủ. Khi cung bản báo cáo phân tích lần này cho chính phủ, lập tức thu hút sự chú ý của tầng lớp lãnh đạo cao nhất của chính phủ. Cho dù hiện tại tình hình có chút không tốt, nhưng chính phủ của cung bản cũng không muốn để Viêm quốc có được cá nhân như vậy xuất hiện, nhất là khi Viêm quốc đã là một trong những quốc gia mạnh nhất trên thế giới này. Hơn nữa, sự cường đại của cá nhân đối với ảnh hưởng của toàn nhân loại trước mắt mà nói cũng không nhìn ra được gì. Liên minh nhân loại hiện tại cần là các loại tri thức vĩ độ và khoa học kỹ thuật trong siêu duy sát. Cho nên, chính phủ cuối cùng vẫn ngầm cho phép ý nghĩ của cung bản, đồng thời cung cấp trợ giúp. Theo ý của cung bản, chính phủ đầu tiên là bí mật liên hệ với chính phủ nước của Wigander, muốn có được phương thức liên lạc của Wigander trong hiện thực. Mà Wigander kỳ thật cũng giống như cung bản, thân là người chơi cấp S, sau khi bị đào thải rời khỏi trò chơi không lâu, liền ở trên quảng trường trò chơi, phân tích ra Tô Lăng rất có thể chưa chơi đủ 5 trận trò chơi. Wigander cũng có ý định liên hệ với những người chơi cấp S khác, ngăn cản bước chân trưởng thành của Tô Lăng. Chỉ là vì dòng giống cấp bậc quá thấp, mà đất nước Wigander lại có 3 người chơi cấp S, nên hiệu suất của hắn kém xa cung bản. Nhưng sau khi cung bản liên lạc được với hắn, đây liền trở thành một cuộc giao lưu hợp tác bí mật giữa hai bên chính phủ. Mà cung bản và Wigander sau khi liên lạc trong thế giới hiện thực, rất nhanh liền ăn ý với nhau, hai người phân biệt bắt đầu liên lạc với một người chơi cấp S khác trong trò chơi này, Lufa Leon. Cứ như vậy, hai người bắt đầu lợi dụng các thủ đoạn của chính phủ quốc gia mình, bí mật liên lạc với từng người chơi cấp S không phải là người Viêm quốc trên bảng xếp hạng toàn cầu. Mà những người chơi cấp S này, sau khi biết được sự tồn tại của một thiên tài như Tô Lăng, người chưa chơi đủ 5 trận và rất có thể đã thu được nhiều phần siêu duy năng lượng. Giống như cung bản dự đoán, những người chơi cấp S đã nếm được vị ngọt của siêu duy năng lượng này, quả thực khó mà chịu đựng được sự tồn tại của người như vậy, nhao nhao tỏ ý gia nhập. Một cuộc ngầm nhằm vào, lặng lẽ triển khai. Sau khi cung bản rời khỏi trò chơi, đã phân tích ra ký chủ chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, báo cáo tình hình này cho chính phủ, và thông qua chính phủ liên lạc với chính phủ các nước khác, có được phương thức liên lạc của các người chơi cấp SX. Khi thấy dòng chữ thông tin này được phản hồi trong đầu, thông qua năng lực bản thân toàn chi, Tô Lăng đang đi giày da ở khu thượng lưu Manhattan của New Thành, tham gia một buổi tiệc tối. Đây cũng là một buổi tiệc rượu riêng tư của những nhân vật lớn ở New Thành. Tô Lăng lại tìm được nhân vật lớn phía sau của Kim Đảng, ủy thác đối phương mang hắn theo. Còn về mục đích tham gia buổi tiệc tối này là để gặp mặt một thượng tá của chính phủ Eric, khiến đối phương nhận thức được sự tồn tại của hắn, từ đó sinh ra liên quan, xem trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Sau khi phát hiện khối u thịt không đi ra khỏi khu vực 51, Tô Lăng liền bắt đầu lên kế hoạch thăm dò căn cứ quân sự bí mật này. Mà bước đầu tiên của hắn chính là chuẩn bị tìm hiểu tình hình đại khái bên trong. Có được năng lực bản thân toàn chi, Tô Lăng tự nhiên không cần mạo hiểm bản thân để đi thăm dò. Hắn chỉ cần nhận biết những người ở tầng lớp lãnh đạo cao trong khu vực 51, xem trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, tự nhiên là có thể biết được tình hình đại khái trong khu vực 51, thậm chí là những bí mật mà hắn muốn biết. Vì thế, Tô Lăng thông qua nhiều nguồn tin tức, điều tra ra thân phận của người phụ trách căn cứ quân sự khu vực 51 và biết được đối phương đêm nay sẽ tham gia buổi tiệc rượu này. Thế là, hắn lại tìm tới nhân vật lớn của bộ công phía sau Kim Đảng kia, nhờ đối phương mang hắn theo tham gia buổi tiệc rượu này. Bất quá, lúc này vị thượng tá người phụ trách khu vực 51 kia còn chưa đến, Tô Lăng đành phải buồn chán chờ đợi trong buổi tiệc. Trong quá trình này, hắn liền nhận được thông tin liên quan đến hành động của cung bản trong thế giới hiện thực. Bởi vì tốc độ thời gian trôi qua của thế giới trò chơi và thế giới hiện thực khác nhau, cho nên hành động của cung bản dưới sự phản hồi của năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng có vẻ cực kỳ chậm chạp. Nhưng đối phương muốn làm gì, Tô Lăng đã rõ ràng ngay sau khi dòng thông tin đầu tiên được phản hồi. Đối với điều này, Tô Lăng không khỏi cười lạnh một tiếng. Cung bản và Wigander
Hai người này thân là người chơi cấp S, năng lực và lý giải về trò chơi đều thuộc hàng top. Sau khi hắn lợi dụng cục chỉnh đốn của thế giới này để tiêu hao hết đạo cụ của hai người và tạo thành ấn tượng cố hữu, khiến cho hai người trong lúc chủ quan bị hắn thu hoạch đào thải. Hai người rời khỏi trò chơi, cẩn thận hồi tưởng và xem xét lại quá trình trò chơi, phân tích ra hắn chính là cao thủ người chơi phe xanh. Và từ việc trên bảng xếp hạng không có tên hắn, suy ra hắn chưa chơi đủ 5 trận trò chơi, việc này vẫn nằm trong dự liệu của Tô Lăng. Bất quá, thế cục trong thế giới hiện thực đã rối ren như vậy, cần phải tổ thành liên minh nhân loại, mà những gia hỏa này còn muốn làm nội đấu để nhằm vào hắn. Tô Lăng cũng không biết nói gì cho phải. Đương nhiên, điều này kỳ thật cũng nằm trong dự liệu của Tô Lăng. Dù sao, nhân tính chính là như vậy. Nhất là người chơi cấp S, đã tiếp xúc đến bí mật như siêu duy năng lượng, tâm tính không còn là tâm tính của người chơi, làm ra chuyện gì cũng không có gì lạ. Đây cũng là nguyên nhân hắn luôn tràn đầy cảm giác nguy cơ. Nhiều khi, nguy cơ không nhất định chỉ đến từ bên ngoài, mà còn có thể đến từ bên trong. Tình hình bây giờ chính là như vậy. May mắn Tô Lăng luôn có cảm giác nguy cơ, điều này khiến hắn đã chuẩn bị sẵn sàng để ứng phó với loại chuyện này. Trong thế giới hiện thực, không có sự ràng buộc của trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, năng lực bản thân toàn chi của hắn có thể phát huy tối đa. Mà dù sao, hắn còn có thăng duy thẻ làm át chủ bài. Bởi vậy, đối với sự nhằm vào của cung bản, Wigander và những người chơi cấp S khác, Tô Lăng không hề hoảng sợ. Đợi những gia hỏa này tập hợp đủ người rồi cùng nhau giải quyết. Bởi vì tốc độ thời gian trôi qua của thế giới trò chơi và thế giới hiện thực không giống nhau, tốc độ liên lạc và tập hợp những người chơi cấp S khác của cung bản và Wigander quá chậm. Sau khi Tô Lăng nhận được thông tin về hành động của hai người trong đầu, chỉ nhìn qua, không điều động nhân lực rời khỏi trò chơi để đối phó. Với tỷ lệ tốc độ thời gian trôi qua là 1 so với 100 của hai thế giới, thời gian dành cho hắn là vô cùng dư dả. Tô Lăng tạm thời không quan tâm đến những chuyện trong hiện thực nữa, tiếp tục chuyên chú vào chuyện trước mắt. Rất nhanh, trong khi chờ đợi, vị thượng tá người phụ trách khu vực 51 kia cuối cùng cũng đến buổi tiệc rượu. Tô Lăng lập tức vui mừng, cầm ly rượu vang đỏ lên nghênh đón. Ký chủ và Steve Paul nói chuyện với nhau, hai bên sinh ra liên quan, thông tin về cuộc đời của Steve Paul tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Steve Paul, nam, người da trắng, 52 tuổi, người New Thành, trường học chuyên nghiệp, đã kết hôn. Trong những buổi tiệc rượu riêng tư của giới thượng lưu như thế này, những người có thể đến đều là những nhân vật có thế lực, mặc dù có sự chênh lệch về địa vị, nhưng cũng không quá xa cách. Bởi vậy, muốn nói chuyện vài câu với một nhân vật lớn nào đó trong buổi tiệc, khiến đối phương nhớ đến mình, vẫn là vô cùng đơn giản. Chứ đừng nói đến, Tô Lăng còn có thuật thôi miên, đồng thời thuộc tính trí lực và tinh thần cao tới 35 điểm. Gần như không tốn chút sức lực nào, Tô Lăng liền sinh ra liên quan với vị thượng tá người phụ trách khu vực 51 kia, xem trộm được thông tin về cuộc đời của đối phương. Sau đó, Tô Lăng liền tùy tiện tìm một lý do, rời khỏi buổi tiệc rượu. Mà Tô Lăng sau khi rời khỏi buổi tiệc rượu, trên đường tùy ý chặn một chiếc xe, dùng thuật thôi miên khống chế tài xế lái xe. Mình thì ngồi ở hàng ghế sau, bắt đầu xem xét kỹ lưỡng thông tin về cuộc đời của vị thượng tá Paul này. Rất nhanh, Tô Lăng liền từ thông tin về cuộc đời của vị thượng tá Paul này, có được hiểu biết đại khái về khu vực 51, căn cứ quân sự bí mật tràn đầy màu sắc thần bí ở Eric này, và cũng phát hiện ra bí mật mà mình tìm kiếm. Thì ra là như vậy. Trên chiếc xe đang chạy, tài xế ở ghế lái, ánh mắt đờ đẫn lái xe. Tô Lăng ngồi ở hàng ghế sau, vẻ mặt bừng tỉnh đại ngộ. Từ thông tin về cuộc đời của thượng tá Paul, Tô Lăng cuối cùng cũng biết khối u thịt kia đã đi đâu. Khối u thịt kia, sau khi tiến vào phạm vi khu vực 51 không lâu, liền bị binh lính tuần tra của khu vực 51 phát hiện và bắt giữ. Khu vực 51 dường như có phương pháp chuyên môn để bắt giữ sinh vật bị khối u thịt ký sinh, đồng thời không cho khối u thịt ký sinh. Sau đó, sinh vật bị khối u thịt ký sinh liền được đưa đến sâu dưới lòng đất của khu vực 51. Vị thượng tá Paul này chỉ biết có chuyện như vậy, nhưng quá trình cụ thể kỳ thật cũng không nhìn thấy, cũng không rõ ràng. Mặc dù trên danh nghĩa mà nói, vị thượng tá Paul này là người phụ trách của căn cứ quân sự bí mật khu vực 51, nhưng trên thực tế, hắn chỉ phụ trách an ninh của căn cứ. Nghiên cứu chân chính trong khu vực 51, còn có các loại thành quả, vị thượng tá Paul này kỳ thật không rõ ràng, cũng không có tư cách biết. Phía sau màn của Eric là tứ đại môn phiệt gia tộc, từng lĩnh vực đều có bóng dáng nhúng tay của tứ đại môn phiệt gia tộc này, những nơi như căn cứ quân sự, tự nhiên cũng là do bọn họ nắm quyền. Chủ nhân chân chính phía sau của căn cứ quân sự khu vực 51 này, tự nhiên cũng là tứ đại môn phiệt gia tộc. Ở bên trong, tứ đại môn phiệt gia tộc đều điều động người đến. Phụ trách đưa khối u thịt kia đến dưới lòng đất của căn cứ quân sự khu vực 51, chính là người mà tứ đại môn phiệt gia tộc điều động đến. Tô Lăng xem xong thông tin về cuộc đời của thượng tá Paul, không nhịn được nói một câu xúc động. Trước đây hắn vẫn luôn tránh liên hệ với tứ đại môn phiệt phía sau màn của Eric, bởi vì hắn tự nhận mình còn chưa phát triển, nếu tùy tiện phát sinh xung đột với tứ đại môn phiệt này, hắn sẽ cực kỳ bị động. Vì thế, hắn còn cố tình tiết lộ sự kiện tiến hóa giả, khuấy đảo xã hội Eric thành một mớ hỗn độn. Nhưng cuối cùng, chuyện khối u thịt vẫn đưa hắn vào vòng xoáy này. Đương nhiên, bây giờ hắn đã hoàn toàn khác trước đây. Trước đây vẫn luôn tránh liên hệ với tứ đại môn phiệt gia tộc, là bởi vì lúc đó thực lực của Tô Lăng không mạnh. Mặc dù phương diện cơ thể coi như không tệ,
ba loại thuộc tính cao tới 30 điểm, nhưng cũng chỉ có vậy. Tô Lăng lúc đó, đừng nói đối mặt với tứ đại môn phiệt gia tộc nắm trong tay Eric, cho dù đối mặt với một đám người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, chắc cũng quá sức. Cho nên, đây mới là nguyên nhân Tô Lăng tránh phát sinh xung đột với tứ đại môn phiệt gia tộc. Nhưng bây giờ, Tô Lăng đã khai phát ra năng lực gen giai đoạn thứ hai của người tiến hóa. Mặc dù nhìn từ bề ngoài, giá trị trung bình của ba loại thuộc tính cơ thể của hắn vẫn là 30 điểm, nhưng chỉ cần lực gen được kích hoạt, thuộc tính cơ thể của hắn trong nháy mắt sẽ tăng vọt. Cho dù chỉ số tăng vọt cụ thể quyết định bởi chuỗi gen được kích hoạt, trước mắt hắn cũng chưa tìm kiếm được chuỗi gen nào quá mức cường đại, nhưng chỉ là những chuỗi gen thông thường, khá thường gặp, ví dụ như gấu, sói, ưng, báo, hổ, các loại động vật, ước tính cẩn thận cũng có thể khiến cho thuộc tính cơ thể của hắn tăng lên một bậc. Chứ đừng nói đến, đặc tính của những chuỗi gen kia cũng có thể khiến cho thực lực mềm của hắn tăng lên rất nhiều. Lại thêm, thuộc tính trí lực và tinh thần của hắn cũng đã được tăng lên trên diện rộng, bây giờ cao tới 35 điểm. Phối hợp với kỹ năng thuật thôi miên đã được cố hóa, một ánh mắt hoặc là suy nghĩ liền có thể thôi miên quân địch. Bởi vậy, Tô Lăng bây giờ đối với việc phát sinh xung đột với tứ đại môn phiệt gia tộc của Eric đã không còn cảm thấy có vấn đề gì nữa. Nếu không có xung đột lợi ích, mọi người bình an vô sự, nước sông không phạm nước giếng. Nhưng nếu nảy sinh xung đột lợi ích, đối đầu thì đối đầu. Mà bây giờ, chuyện khối u thịt chính là xung đột lợi ích giữa tứ đại môn phiệt gia tộc và Tô Lăng. Ở trên người Matthew, Herbeck và Wayne, Tô Lăng đã chứng kiến sự thần kỳ của khối u thịt. Theo Tô Lăng, khối u thịt chính là manh mối để hắn phỏng đoán về giai đoạn thứ tư sau giai đoạn thứ ba. Cho nên, liên quan đến nhiệm vụ chính của trò chơi này, Tô Lăng tự nhiên không cho phép lùi bước. Mặc dù không thể biết được bí mật của khối u thịt, nhưng có thể giải được tình hình của khu vực 51 cũng tốt. Mặc dù không xem trộm được bí mật của khối u thịt từ trên người thượng tá Pau, nhưng biết được khối u thịt bị bắt giữ, đưa vào dưới lòng đất của căn cứ khu vực 51 cũng coi như là một thông tin. Điều này gián tiếp chứng minh một sự kiện. Đó chính là trong căn cứ quân sự khu vực 51, rất có thể không chỉ có một khối u thịt. Điểm này có thể thấy được từ việc thượng tá Pau, người phụ trách an ninh của căn cứ, đều có thể biết được chuyện này, còn có việc trong khu vực 51 có phương pháp chuyên môn để bắt giữ khối u thịt. Nghĩ đến đây, một ý nghĩ đột nhiên nảy sinh trong đầu Tô Lăng. Nếu đã quyết định không quan tâm đến tứ đại môn phiệt gia tộc của Eric, hơn nữa trong căn cứ quân sự khu vực 51, rất có thể không chỉ có một khối u thịt, vậy không bằng trực tiếp trộn toàn bộ khối u thịt bên trong ra để mình nghiên cứu giai đoạn thứ tư. Ý nghĩ điên cuồng này vừa xuất hiện, liền khó mà xóa bỏ khỏi lòng Tô Lăng. Trước mắt hắn, đối với hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này đã đến giai đoạn thứ ba, bản thân hắn càng lấy thân nghiệm chứng giai đoạn thứ nhất cực hạn biến và giai đoạn thứ hai gen biến. Mà giai đoạn thứ ba cũng đã có manh mối, đó chính là quá trình thuộc tính trí lực và tinh thần đột phá 100 điểm, từ đó dẫn phát biến đổi từ lượng sang chất, sinh ra niệm lực. Theo phỏng đoán của Tô Lăng, đây cũng là giai đoạn thứ ba của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Nhưng cũng chỉ dừng lại ở đó. Giai đoạn thứ ba về sau là gì? Hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này đến giai đoạn nào mới là cuối cùng? Tô Lăng trước mắt tạm thời không nhìn thấy một chút đầu mối nào. Mặc dù sau khi chứng kiến những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, hắn suy đoán có lẽ có liên quan đến dị năng. Nhưng cho đến trước mắt, hắn hoàn toàn không hiểu dị năng rốt cuộc có liên quan như thế nào với niệm lực giai đoạn thứ ba. Có lẽ đợi đến khi hắn tiến vào giai đoạn thứ ba, lực lượng tinh thần lột xác thành niệm lực, liền có thể hiểu được. Nhưng bây giờ, Tô Lăng đang mắc kẹt ở một hoàn cảnh khó xử. Đó chính là, thuộc tính cơ thể của hắn không theo kịp. Ở thần niệm môn bên kia, Từ Thanh Sơn trong tay có tiến hóa ngọc âm có thể phụ trợ tăng lên thuộc tính trí lực và tinh thần. Nhưng Tô Lăng lo lắng thuộc tính cơ thể không theo kịp, nếu chỉ tăng lên thuộc tính trí lực và tinh thần, sẽ dẫn đến nhân cách của mình bị phân liệt. Cho nên, Tô Lăng muốn tăng thuộc tính cơ thể lên trước, rồi mới tăng thuộc tính trí lực và tinh thần, bước vào giai đoạn thứ ba. Nhưng thế giới này dường như không có phương pháp nào khác để nhanh chóng tăng thuộc tính cơ thể. Ngoại trừ Dương Ngọc trong tiến hóa ngọc, chỉ có khối u thịt, thứ đột nhiên xuất hiện này, khiến Tô Lăng thấy được hy vọng. Bởi vậy, Tô Lăng sau khi nảy sinh ý nghĩ trộm khối u thịt trong khu vực 51, liền khó mà kiềm chế. Bất quá, muốn trộm khối u thịt từ căn cứ nghiêm ngặt như khu vực 51, vẫn phải bàn bạc kỹ lưỡng mới được. Mặc dù Tô Lăng thông qua thượng tá Pau biết được tình hình đại khái trong khu vực 51, bao gồm bố cục căn cứ, điểm canh gác, còn có các loại mật mã khẩu lệnh, nhưng hắn tự nhiên không thể nào tự mình đi mạo hiểm. Loại chuyện này, giao cho những ma đạo đoàn của thế giới ngầm là được rồi. Trước đây hắn tốn hơn 1 năm để kiếm tiền, mục đích chính là ở đây. Chuyện chuyên nghiệp thì giao cho người chuyên nghiệp làm. Nghĩ tới đây, Tô Lăng lúc này nói với tài xế đang lái xe phía trước, ra khỏi thành. Dưới sự thôi miên của hắn, người này bị chặn lại trên đường, lái xe đưa hắn trở về trang viên biệt thự ở ngoại ô. Sau khi trở lại trang viên biệt thự, Tô Lăng liền đến tầng hầm, lấy ra chiếc điện thoại chuyên dùng để gọi cho Logan Marshall, lại gọi cho đối phương. Rất nhanh, Logan Marshall ở đầu bên kia điện thoại liền nhận cuộc gọi. Alo, ông chủ, xin hỏi ngài có dặn dò gì? Logan Marshall, người đã trốn sang cổ quốc phương Đông, trong giọng nói vẫn tràn đầy tôn kính hỏi. Tô Lăng khẽ đáp, giúp ta phát một số thông tin ở thế giới ngầm. Đêm đó,
Một thông báo treo thưởng được công bố ở thế giới ngầm của thế giới này, số tiền thưởng thậm chí lên tới con số 500 triệu. Trong nháy mắt, toàn bộ thế giới ngầm sôi trào. Trời ạ, đây là 500 triệu đấy, ai lại hào phóng như vậy? Nhiều tiền như vậy, thứ gì mà không mua được, vậy mà còn muốn thuê người trộm. Công bố treo thưởng cao như vậy, không sợ cây to đón gió, bị người giết chết sao? 500 triệu này là của ta. Xem ra đã đến lúc ta ra tay, có 500 triệu này, trực tiếp về hưu luôn. Từng người trong thế giới ngầm, đối với 500 triệu này không khỏi xoa tay háo hức. Tô Lăng công bố treo thưởng 500 triệu ở thế giới ngầm, tự nhiên không thể ngay từ đầu đã nói ra mục đích thật sự. Hắn đầu tiên là để Logan Marshall công bố thông tin chiêu mộ những tổ chức đạo tặc hàng đầu, đồng thời bổ sung phần thưởng treo thưởng cuối cùng là 500 triệu. Nhưng muốn nhận được 500 triệu này, nhất định phải trải qua nhiều vòng khảo hạch, xác nhận thật sự có bản lĩnh mới công bố nhiệm vụ treo thưởng chân chính. Mà quá trình rườm rà như vậy, không những không đả kích tính tích cực của các tổ chức đạo tặc trong thế giới ngầm, ngược lại còn khơi dậy một làn sóng đăng ký. Rất nhiều cá nhân hoặc tổ chức đạo tặc, hoặc là cảm thấy hứng thú với 500 triệu cuối cùng này, hoặc là thấy nhiều người nổi tiếng đăng ký, nhất thời ngứa nghề, muốn so tài với những đạo tặc, quái tặc khác, cuối cùng cũng lựa chọn đăng ký. Trong lúc nhất thời, thế giới ngầm vô cùng náo nhiệt. Đồng thời, việc Tô Lăng công bố treo thưởng trên trời, tự nhiên cũng thu hút sự chú ý của cảnh sát hình sự quốc tế. Một sự kiện lớn tập hợp các tổ chức đạo tặc hàng đầu thế giới như vậy, cảnh sát hình sự quốc tế tự nhiên sẽ không bỏ qua. Đối với điều này, Tô Lăng cũng đã có đối sách. Hắn để Logan Marshall mua một chiếc du thuyền cỡ lớn, sau đó trên thuyền thiết lập các hạng mục khảo hạch, tiếp theo cho tàu chạy đến vùng biển quốc tế. Sau đó, hắn mới cho Logan Marshall gửi thư mời cho các tổ chức đạo tặc đã đăng ký ở các quốc gia, trong thư mời dùng mật mã, đánh dấu tọa độ vùng biển quốc tế mà du thuyền sẽ đi qua, khiến cho những tổ chức đạo tặc này tự nghĩ cách đến vùng biển quốc tế, lên du thuyền. Những tổ chức đạo tặc kia cho rằng đây là khảo hạch, thế là nhao nhao trổ hết tài năng, hoặc đi phà, hoặc đi cano, hoặc đi máy bay nhảy dù, đến tọa độ vùng biển quốc tế được đánh dấu ngầm trong thư mời, leo lên du thuyền. Phải nói rằng, dưới sự thiết lập nhiều cửa ải như vậy, những tổ chức đạo tặc lợi hại kia quả thật đã thể hiện bản lĩnh phi phàm. Cuối cùng, các tổ chức đạo tặc lên thuyền từ khắp nơi trên thế giới, tổng cộng có hơn 10 tổ chức. Trong đó không thiếu một số cảnh sát hình sự quốc tế trà trộn vào một số tổ chức với thân phận đạo tặc. Đối với điều này, Tô Lăng ngược lại cũng không quá để ý. Phụ trách gặp mặt những tổ chức đạo tặc này là Logan Marshall. Mặc dù đối phương đã trốn sang cổ quốc phương Đông, nhưng Tô Lăng chỉ cần một cuộc điện thoại, liền khiến đối phương từ cổ quốc phương Đông lại đến trên du thuyền, đóng vai ông chủ. Mà Tô Lăng, vì ông chủ chân chính này, thì vẫn luôn ở một nơi nào đó trên du thuyền, bí mật quan sát những tổ chức đạo tặc này. Rất nhanh, dưới sự sắp xếp của Logan Marshall, hơn 10 tổ chức đạo tặc đến từ khắp nơi trên thế giới này bắt đầu cạnh tranh và khảo hạch. Cuối cùng sau mấy ngày, trải qua một phen cạnh tranh khảo hạch tàn khốc, hơn 10 tổ chức đạo tặc này chỉ còn lại có 4. Vùng biển quốc tế, trên du thuyền to lớn. Trong đại sảnh của khoang thuyền, Logan Marshall già nua, một thân âu phục tao nhã, tay chống gậy, đứng trên lầu 2 của đại sảnh khoang thuyền, vẻ mặt cẩn thận tỉ mỉ nhìn xuống phía dưới, 4 tổ chức đạo tặc đã hoàn thành khảo hạch. 4 tổ chức đạo tặc này có số lượng người khác nhau, từ 2 đến 5 người, nam nữ già trẻ, 4 loại màu da đen trắng vàng đều có. Lúc này, 4 tổ chức đạo tặc này sau khi hoàn thành khảo hạch, ánh mắt đều nhìn về phía Logan Marshall đang ở lầu 2, chờ đợi đối phương công bố nhiệm vụ treo thưởng cuối cùng. Ở những góc khác trong đại sảnh khoang thuyền, còn có bên cạnh Logan Marshall là từng người đàn ông mặc âu phục phẳng phiu. Đây đều là nhân viên bảo vệ mà Logan Marshall thuê để duy trì trật tự trên thuyền. Sau khi đón nhận ánh mắt của 4 tổ chức đạo tặc, Logan Marshall đầu tiên là ba vỗ tay, sau đó vừa đi xuống từ lầu 2, vừa tán thán nói: "Chúc mừng 4 tổ chức đạo tặc các ngươi đã vượt qua được khảo hạch cuối cùng, nhận được tư cách biết nhiệm vụ treo thưởng. Vậy thì ngài Marshall, bây giờ có thể cho chúng tôi biết nhiệm vụ treo thưởng là gì không?" Trong số 4 tổ chức đạo tặc còn lại, một đoàn trưởng của tổ chức đạo tặc lên tiếng hỏi. Lời hắn hỏi cũng nhận được sự phụ họa của 3 tổ chức đạo tặc khác. Logan Marshall nghe xong, cũng không trả lời ngay, mà là đưa tay lên đỡ tai nghe đeo trên tai. Lúc này 4 tổ chức đạo tặc mới phát hiện, trên tai Logan Marshall, vậy mà lại đeo một cái tai nghe. Trước đó Logan Marshall vẫn luôn đứng ở lầu 2, đối với bọn họ vẫn luôn là nhìn xuống, bởi vậy bọn họ cũng không phát hiện ra. Rất nhanh, dường như là nhận được xác nhận trong tai nghe, chỉ thấy Logan Marshall hơi mỉm cười, cũng đã đi từ lầu 2 xuống lầu 1. Hắn nói: "Các vị, muốn biết nội dung nhiệm vụ treo thưởng, điều này chỉ sợ cần các ngươi cùng ta đi gặp một người. Trên thực tế, người công bố nhiệm vụ treo thưởng lần này không phải là ta, mà là ông chủ của ta." Lời hắn vừa nói ra, trong nháy mắt khiến 4 tổ chức đạo tặc ở đây kinh ngạc. Cái gì? Lão già này vậy mà không phải là chủ nhân chân chính của nhiệm vụ treo thưởng lần này. Phía sau Logan Marshall, vị phú hào thần bí này, lại còn có một người khác. 4 tổ chức đạo tặc trong lúc nhất thời xôn xao bàn tán. Trên thực tế, không chỉ là những người của tổ chức đạo tặc này, một đám nhân viên bảo vệ xung quanh cũng đều rất hiếu kỳ. Mà ngay khi 4 tổ chức đạo tặc xôn xao bàn tán, một đám nhân viên bảo vệ xung quanh tràn đầy hiếu kỳ,
Logan Marshall phối hợp tiếp tục nói, các vị, mời đi theo ta. Nói xong, Logan Marshall liền dẫn đầu cất bước, đi ra khỏi đại sảnh khoang thuyền. 4 tổ chức đạo tặc thấy thế, nhìn nhau, cuối cùng vẫn là lựa chọn đi theo Logan Marshall. Rất nhanh, Logan Marshall liền dẫn 4 tổ chức đạo tặc đi sâu vào khoang thuyền của du thuyền, rẽ trái rẽ phải, đi tới trước một cánh cửa lớn bằng gỗ lim. Ông chủ của ta đang ở trong căn phòng làm việc này, các ngươi, những người của tổ chức đạo tặc, đi vào là được. Logan Marshall đưa 4 tổ chức đạo tặc đến trước cửa lớn bằng gỗ lim, khẽ cười nói, ta sẽ không đi cùng các ngươi. Dứt lời, hắn không chút lưu luyến quay người rời khỏi cửa lớn bằng gỗ lim. Cảnh tượng này lập tức khiến 4 tổ chức đạo tặc lại nhìn nhau. Tình huống gì vậy? Lão già này thoạt nhìn như là ông chủ, đến cuối cùng lại chỉ là một nhân vật giống như quản gia sao? Các tổ chức đạo tặc ở đây trong lúc nhất thời do dự trong lòng. Nhưng nghĩ đến đã trải qua nhiều vòng khảo hạch, đã đến bước này, bọn họ không có lý do gì để lùi bước. Thế là, 4 người của tổ chức đạo tặc liếc nhìn nhau, cùng nhau tiến lên, đẩy cánh cửa lớn bằng gỗ lim phía trước ra. Kéo kẹt, cùng với âm thanh kéo kẹt của gỗ vang lên. Cửa lớn bằng gỗ lim bị đẩy ra. Sau đó, đập vào tầm mắt của các thành viên tổ chức đạo tặc ở đây là một bóng lưng mặc áo choàng trắng, hai tay chắp sau lưng, quay lưng về phía bọn họ. Các ngươi đã đến. Giọng nói thản nhiên từ trong miệng bóng dáng áo choàng trắng này truyền ra, các ngươi có thể gọi ta là tiến sĩ. Dứt lời, bóng dáng áo choàng trắng này chậm rãi xoay người lại, quay mặt về phía đám người, không ai khác chính là Tô Lăng. Châu Á, treo thưởng 500 triệu, ông chủ đứng sau lại là một người châu Á. Oa, thật đẹp trai, còn trẻ như vậy. Người này thật sự là ông chủ của lão già kia sao? Không phải là nhầm lẫn rồi chứ? Khi thấy Tô Lăng quay người lại, các thành viên của 4 tổ chức đạo tặc ở đây vẻ mặt không thể tin nổi. Bọn họ đối với việc lão già ở bên ngoài kia không phải là ông chủ chân chính của lần treo thưởng này thì có thể hiểu được. Dù sao cũng là một vụ làm ăn lớn 500 triệu, ông chủ chân chính giấu mình phía sau cũng có thể hiểu được. Nhưng ông chủ chân chính lại là một thanh niên châu Á trẻ tuổi như vậy. Điều này khiến bọn họ trong lúc nhất thời có chút khó mà chấp nhận. Mà một người trong số 4 tổ chức đạo tặc, sau khi nhìn thấy dáng vẻ của Tô Lăng, trên mặt vừa ngạc nhiên vừa hoang mang, đồng thời cũng hơi bước ra khỏi đám người, muốn dùng camera siêu nhỏ trên cúc áo chụp lại dáng vẻ của Tô Lăng. Người này rõ ràng là một nội gián của cảnh sát hình sự quốc tế. Nhưng sau khi hắn bước ra khỏi đám người, ánh mắt Tô Lăng trong nháy mắt nhìn về phía hắn, đồng thời đưa tay lên búng một tiếng, vỗ tay, hỏi, ngươi là ai? Câu hỏi của hắn khiến cho các thành viên tổ chức đạo tặc ở đây đều sửng sốt, có chút không hiểu mô tê gì. Nhất là cái búng tay đột ngột của Tô Lăng. Nhưng một lúc sau, trong vẻ mặt không hiểu mô tê gì của các thành viên tổ chức đạo tặc, người vừa mới bước ra khỏi đám người kia, ánh mắt tan rã, thì thào mở miệng trả lời, ta là Danzig Renor, thân phận là một nội gián của cảnh sát hình sự quốc tế. Lời nói này trong nháy mắt khiến cho các tổ chức đạo tặc ở đây xôn xao. Nhất là tổ chức đạo tặc mà người này ở, càng không biết làm sao. Đồng đội của hắn ngạc nhiên kinh ngạc nói, Andrew, ngươi đang phát điên cái gì vậy? Trò đùa này không hề buồn cười chút nào. Ngay cả nội gián của cảnh sát hình sự quốc tế ở bên cạnh cũng không phát hiện ra, năng lực của đội ngũ các ngươi hiển nhiên không thích hợp để giúp ta làm việc. Tô Lăng nhìn người đang nói chuyện, thản nhiên nói, đi, đội ngũ các ngươi có thể đi. Dứt lời, hắn lại đưa tay lên búng một tiếng, búng tay. Các thành viên của tổ chức đạo tặc này, vốn sau khi nghe Tô Lăng nói xong, muốn mở miệng phản bác điều gì đó, nhưng không đợi nói ra miệng. Cùng với tiếng búng tay của Tô Lăng, tất cả thành viên của tổ chức đạo tặc này, ánh mắt trong nháy mắt bắt đầu tan rã. Vâng, vô thức trả lời một tiếng, đám thành viên của tổ chức đạo tặc này giống như những cái xác không hồn, quay người rời khỏi phòng làm việc của Tô Lăng. Cảnh tượng này lập tức khiến cho 3 tổ chức đạo tặc còn lại dựng tóc gáy. Bọn họ lại nhìn về phía Tô Lăng, ánh mắt giống như gặp quỷ. Ngươi đã làm gì bọn họ? Một người phụ nữ tóc vàng trong số 3 tổ chức đạo tặc, ánh mắt hoảng sợ nhìn Tô Lăng, lắp bắp hỏi. Thuật thôi miên mà thôi. Tô Lăng thản nhiên trả lời một câu, sau đó nói, tốt, tiếp theo chúng ta bàn chuyện chính. Hành vi này của hắn, mục đích chủ yếu tự nhiên là để trấn nhiếp những tổ chức đạo tặc này. Sau mấy ngày trước quan sát, hắn đã phát hiện, những người của tổ chức đạo tặc này đều ỷ vào kỹ nghệ cao siêu, cơ bản đều rất tự phụ. Để tránh cho những người này tự phụ quá mức, nảy sinh ý nghĩ tiền cũng muốn, đồ vật cũng muốn, hoặc là lấy tiền không làm, Tô Lăng cảm thấy cần phải trấn nhiếp một chút các thành viên của tổ chức đạo tặc này. Bất quá, nhục thân lực lượng không tốt để biểu hiện ra, hắn còn cần những tổ chức đạo tặc này giúp hắn đi khu vực 51 trộm đồ, không thể làm những người của tổ chức đạo tặc này bị thương. Thế là, thuật thôi miên liền là một thủ đoạn cực kỳ cao cường. Quả nhiên, sau khi tận mắt thấy Tô Lăng búng tay một cái, liền thôi miên một tổ chức đạo tặc, 3 tổ chức đạo tặc còn lại trong nháy mắt như lâm đại địch. Nhưng cũng có người không tin. Thuật thôi miên, ta không tin. Chỉ thấy trong một tổ chức đạo tặc, một tên đàn ông da trắng bước ra khỏi đám người, đồng thời kêu gào nói, ngươi thôi miên ta thử xem. Phanh, một tiếng vang trầm, khi tên đàn ông da trắng này còn chưa nói hết lời, liền đột nhiên vang lên. Hắn còn chưa nói hết lời, liền bị Tô Lăng thôi miên ngủ say, ngã thẳng xuống đất.
Còn có ai không tin không? Tô Lăng vẻ mặt lạnh nhạt liếc nhìn ba tổ chức đạo tặc ở đây. Lần này, không có người nào dám nói không tin. 2 giờ sau, ba tổ chức đạo tặc cùng nhau rời khỏi văn phòng, chỉ còn lại một mình Tô Lăng. Một lát sau, kéo kẹt một tiếng, cửa lớn bằng gỗ lim của văn phòng bị đẩy ra, Logan Marshall đi vào. Đều tiễn đi rồi sao? Tô Lăng ngồi ở trước bàn làm việc trong văn phòng, nhìn Logan Marshall đi tới, hỏi. Trong 2 giờ vừa qua, Tô Lăng đã kể lại nhiệm vụ treo thưởng cho ba tổ chức đạo tặc nghe. Mà khi nghe Tô Lăng muốn bọn họ đi trộm đồ vật trong khu vực 51 truyền thuyết, các thành viên của ba tổ chức đạo tặc đầu tiên là chấn kinh, nhưng chợt lại cảm thấy cực kỳ hợp lý. Chỉ có đồ vật của chính phủ Eric, đồng thời được cất giấu ở nơi như khu vực 51, mới xứng đáng với giá trên trời 500 triệu. Sau đó, Tô Lăng kể cho ba tổ chức đạo tặc nghe về tình hình trong khu vực 51 mà hắn biết được từ thông tin trong cuộc đời của thượng tá Paul. Sau đó hứa hẹn với ba tổ chức đạo tặc nào có thể trộm được khối u thịt, 500 triệu liền cho tổ chức đạo tặc đó. Hắn không giao nhiệm vụ treo thưởng cho một tổ chức đạo tặc nào đó, mà là để ba tổ chức đạo tặc cùng nhau hành động. Còn về việc ba tổ chức đạo tặc có bán đứng hắn hay không, Tô Lăng cũng không lo lắng, có được năng lực bản thân toàn tri. Hắn sớm đã sinh ra liên quan với những người của tổ chức đạo tặc này, có thể tùy thời bất cứ nơi nào biết được động thái của những người này. Một khi những người này có hành vi bán đứng hắn đều có thể phát giác trước tiên, đồng thời tiến hành cảnh cáo và bóp chết. Hơn nữa, hắn còn gieo hạt giống thôi miên vào trong tâm lý của những người này, sau khi rời khỏi nơi này, những người này sẽ chỉ nhớ kỹ những chuyện mà hắn giao phó, sau đó dần dần quên lãng tướng mạo của hắn. Cho nên, Tô Lăng không hề lo lắng những người này sẽ bán đứng hắn. Vâng, ông chủ, đều tiễn đi rồi. Nghe Tô Lăng hỏi, Logan Marshall cười cung kính trả lời. Tô Lăng nghe xong, khẽ gật đầu, tốt, vất vả ngươi, chuyện tiếp theo ngươi không cần phải để ý đến nữa. Sai Logan Marshall đi. Mấy ngày tiếp theo, Tô Lăng vẫn ở trên du thuyền, và cho du thuyền đi dạo quanh vùng biển quốc tế. Nhìn như nghỉ phép, nhưng trên thực tế, hắn đang dùng năng lực bản thân toàn tri, quan sát động thái của ba tổ chức đạo tặc. Mà khi ba tổ chức đạo tặc này rời khỏi du thuyền vào ngày thứ 3, cuối cùng cũng lần lượt có hành động. Tổ chức đạo tặc số 1 bắt đầu hành động, bọn họ đầu tiên là lợi dụng thông tin mà ký chủ cung cấp, xâm nhập vào máy tính cá nhân và điện thoại của thượng tá Paul. Từ trong hòm thư cá nhân tìm được thư từ qua lại với chính phủ Eric, từ thông tin trong thư từ qua lại xác nhận độ chính xác của tình báo khu vực 51 mà ký chủ cung cấp. Tổ chức đạo tặc số 2 phái người tham gia một buổi tiệc rượu mà thượng tá Paul tham gia, lấy danh nghĩa mời khiêu vũ của thành viên nữ, thu thập dấu vân tay của thượng tá Paul. Tổ chức đạo tặc số 3 tìm được vị trí cáp quang ngầm mà khu vực 51 sử dụng, bắt đầu thử xâm nhập. Thành viên nữ của tổ chức đạo tặc số 1 có ý đồ tiếp cận một tên lính trong căn cứ quân sự khu vực 51, có ý đồ moi tin tức từ miệng đối phương, đồng thời lấy tiền tài làm mồi nhử, xúi giục tên lính đó. Tổ chức đạo tặc số 2 lấy thông tin tình báo mà ký chủ cung cấp làm bản gốc, vẽ sơ đồ cấu tạo bên trong căn cứ khu vực 51. Tổ chức đạo tặc số 3 tạo ra hỗn loạn ở Nevada châu, khiến cho lực lượng quân sự của khu vực 51 bị điều động giảm bớt. Theo ba tổ chức đạo tặc bắt đầu hành động, trong đầu Tô Lăng mỗi thời mỗi khắc đều phản hồi lại các loại hành động mà ba tổ chức đạo tặc này thực hiện. Bởi vì đối tượng đánh cắp là chính phủ Eric, căn cứ quân sự khu vực 51 nổi tiếng, ba tổ chức đạo tặc này đều nghiêm chỉnh chờ đợi, cũng không cạnh tranh lẫn nhau, ngược lại sau đó còn tiến hành hợp tác trao đổi, chuẩn bị cùng nhau chia sẻ 500 triệu treo thưởng này của Tô Lăng. Mà khi chính thức hành động, ba tổ chức đạo tặc này cũng quả thực tiến hành phân công rõ ràng. Bởi vì Tô Lăng đã cung cấp tư liệu về căn cứ quân sự khu vực 51 cho ba tổ chức đạo tặc, đồng thời sau khi chứng kiến thuật thôi miên của Tô Lăng, ba tổ chức đạo tặc cũng tin chắc Tô Lăng quả thực có thể thu thập được những thông tin này từ miệng thượng tá Paul. Nhưng ba tổ chức đạo tặc vẫn vô cùng cẩn thận, tự mình điều tra xác nhận lại một lần. Sau đó, ba tổ chức đạo tặc bắt đầu từ các góc độ khác nhau, hoặc nội bộ hoặc ngoại bộ, thâm nhập vào căn cứ quân sự khu vực 51. Phải nói rằng, chỉ cần xem phản hồi thông tin bằng chữ của bản thân toàn tri, Tô Lăng đều có thể tưởng tượng ra từng hình ảnh khi ba tổ chức đạo tặc này hành động, có thể nói là phim bom tấn kinh điển. Quả thực là thuật nghiệp hữu chuyên công. Nhìn trong đầu, năng lực bản thân toàn tri không ngừng phản hồi lại các loại hành động và thao tác của ba tổ chức đạo tặc. Nhiều khi, ngay cả Tô Lăng có được năng lực bản thân toàn tri đều có chút bất ngờ, đồng thời phát ra cảm thán. Cứ như vậy, ba tổ chức đạo tặc cùng nhau hợp tác, mặc dù không nói là rất nhẹ nhàng, nhưng khu vực 51 phòng bị nghiêm ngặt đối với ba tổ chức đạo tặc mà nói, quả thực còn lâu mới khó trà trộn vào được. Ba thành viên của tổ chức đạo tặc số 1 lấy thân phận nhân viên nghiên cứu khoa học, thông qua binh lính Ryan Brown làm điểm đột phá, thành công xâm nhập vào trong căn cứ khu vực 51. Tổ chức đạo tặc số 2 lấy chuyên gia an ninh mạng của khu vực 51 làm điểm đột phá, thành công xâm nhập vào mạng lưới của khu vực 51, tạm thời giành được quyền khống chế. Tổ chức đạo tặc số 3 lợi dụng dấu vân tay của thượng tá Paul, thành công ngụy trang thành thượng tá Paul, tiến vào khu vực 51, tạm thời tiếp quản phòng hộ quân sự. Ba tổ chức đạo tặc nhao nhao lấy thân phận và góc độ khác nhau, gần như nắm trong tay tình hình của khu vực 51. Có thể nói, ngoại trừ người mà tứ đại môn phiệt gia tộc điều động đến bên trong, tất cả lực lượng phòng ngự của khu vực 51 gần như trong một khoảng thời gian ngắn đạt đến tình trạng toàn bộ bị thay đổi.
Dưới sự xâm nhập như vậy, ba tổ chức đạo tặc bắt đầu xâm nhập vào khu vực 51, tiến hành thăm dò và tìm kiếm mục tiêu nhiệm vụ treo thưởng trị giá 500 triệu. Vô thức đi theo một hướng của người hoặc động vật. Đây chính là mô tả nhiệm vụ mà Tô Lăng đưa cho ba tổ chức đạo tặc. Dưới sự tiếp quản tạm thời của ba tổ chức đạo tặc đối với gần như tất cả lực lượng phòng hộ của khu vực 51, rất nhanh, ba tổ chức đạo tặc liền thăm dò được rất nhiều bí mật nghiên cứu trong căn cứ quân sự khu vực 51. Ví dụ như bí mật thí nghiệm trên cơ thể người nhốt lại, tương tự như sản xuất hàng loạt người tiến hóa. Lại ví dụ như các loại vũ khí cao cấp khoa học kỹ thuật đỉnh cao mới nhất. Còn có các loại phòng thí nghiệm virus sinh học, người cải tạo sinh hóa, chiến binh gen, vân vân và vân vân. Phần lớn đều không thành công, chỉ có một số ít mẫu vật thành công không hoàn chỉnh. Chỉ có như vậy, cũng khiến cho ba tổ chức đạo tặc thăm dò này thấy mà giật mình. Có mấy thành viên tổ chức đạo tặc mang trong mình tinh thần chính nghĩa, càng phẫn nộ dự định sau khi ra ngoài liền tiết lộ tình hình trong khu vực 51 này. Mà trong đầu, Tô Lăng cũng thông qua năng lực bản thân toàn tri, theo sự thăm dò của những tổ chức đạo tặc này, biết được các loại bí mật trong khu vực 51. Chỉ là, so với sự kinh hãi của ba tổ chức đạo tặc, Tô Lăng trong lòng không có chút dao động cảm xúc nào. Hắn chỉ quan tâm đến tung tích của khối u thịt. Đây là... Bỗng nhiên, trong số 3 tổ chức đạo tặc, một tổ chức đạo tặc thăm dò được thứ gì đó, thu hút sự chú ý của Tô Lăng. Tổ chức đạo tặc số 2 từ tầng thí nghiệm của phòng thí nghiệm virus sinh học, phát hiện một phòng thí nghiệm nhỏ hẹp đơn độc. Bên trong không có gì cả, chỉ có một bể dinh dưỡng hình trụ, bên trong ngâm một bộ não. Các thành viên của tổ chức đạo tặc số 2 bị thôi miên tập thể, gỡ bể dinh dưỡng hình trụ xuống. Tổ chức đạo tặc số 2 sau khi gỡ bể dinh dưỡng hình trụ xuống, bắt đầu kêu gọi các tổ chức đạo tặc khác đang tiếp quản lực lượng phòng hộ của căn cứ, mở quyền hạn thang máy cao nhất, đi thang máy đến phòng thí nghiệm tầng sâu nhất của căn cứ khu vực 51. Phòng thí nghiệm tầng sâu nhất là một hầm chứa đá, bên trong trưng bày lượng lớn kệ hàng, trên kệ hàng là từng đống động vật và người bị đông lạnh. Tổ chức đạo tặc số 2 đặt bể dinh dưỡng hình trụ xuống, cắt đứt nguồn điện ở đây, đóng hệ thống đông lạnh. Một bộ não vậy mà có thể độc lập sống sót, còn có thể thôi miên người. Nhìn một loạt phản hồi trong đầu, Tô Lăng không khỏi kinh ngạc. Bộ não này được phát hiện trong phòng thí nghiệm virus sinh học quá mức kỳ quái.